Mình là ba mẹ thì mình muốn con mình nó được hoàn hảo. Thì bây giờ lớn lên các cháu bị khiếm khuyết về dậy thì, tuổi thì khiếm khuyết về da mặt, thì mình muốn con mình được hoàn hảo, thì mình đó là động lực để mình đưa con mình tới đây. Gia đình mình ở bên Mỹ, ở tiểu bang Ohio. Về thì tính thường thường thì về khoảng 1 tháng để chơi thôi. Mà kỳ này thì có ý định cho mấy bé về để mà chữa mụn, cho nên là về lâu hơn, về 1 tháng 3 tuần. Cháu lớn đây thì bị mụn nhiều, mụn viêm rất là nặng. Còn cháu này thì cũng có mụn nhưng mà nó không có nặng bằng anh. Dạ, người ăn lớn thì bị mụn nhiều hơn, nặng hơn, mụn viêm. Nói chung nhìn nó rất là mất thẩm mỹ. Mình là ba mẹ thì mình muốn con mình nó được hoàn hảo. Thì bây giờ lớn lên các cháu bị khiếm khuyết về dậy thì, tuổi thì khiếm khuyết về da mặt, thì mình muốn con mình được hoàn hảo, thì mình đó là động lực để mình đưa con mình tới đây. Có đi bác sĩ gia đình đó, thì họ cho uống thuốc. Trong thời gian uống thuốc thì mụn nó có lặn xuống, nhưng mà khi mình ngưng thì nó lại lên trở lại. Nhà thì mình có xem ở trên Facebook, search về mấy cái từ mà chữa mụn đó, hoặc là ở trên Google. Thì mình cũng coi về bác sĩ Đỗ Thu Hiền, thì thấy nhiều người giới thiệu là ở đây làm tốt. Đã có coi review nữa đó. Và mình có xem mấy cái video ở trên YouTube nữa về mấy cái tình trạng của mấy cái người mà đã tới đây chữa rồi á, thì mình thấy nó có hiệu quả, thì mình cũng đặt niềm tin, mình đưa mấy cháu tới đây luôn. Dạ, cuối cùng xong cái hiệu quả thấy mặt của mình nó ít mụn hơn, xong cái da nó mềm, xong muốn chụp hình nó, xong thấy mình ở trong cuộc sống á, nó thấy đỡ hơn nhiều. Before I got here, when I lived in America, my face was very rough and oily, and it would always be very like obvious in photos and in videos I took with friends, and I just didn't like that. So I came here hoping that it would help my acne reduce a bit, and the results have shown, and I'm very happy with how my face looks, how it feels, how I feel. My self-esteem has gone up. Confidence is pretty high right now, so I would suggest this for anyone that is looking for treatment for their acne, and yeah, I think it was great. For me, before I did this in photos and whenever you saw me in person, it was very evident that I had like an acne problem, an acne issue. But after coming here, the results, taking photos and seeing me in person, all the acne is mostly gone. The only things that are kind of left is scarring, but then that's another process that can also be done here. So I'm very happy with the overall results. The acne is mostly gone, if not all gone. And my face is more smooth and softer than it was before.